Nè bạn nhìn lại cái áo dải dày lắm á, dải bóng mịn lắm đó. Mấy bạn mua đồ bạn nhớ lựa dải nha. Bán xong giùm tôi không? Thôi tôi bán đồ tôi cũng không bán. Bán xong bạn sao xong tôi quá chừng. Bán gì comment tôi đây, tôi xài trước rồi tôi bán nha ha. Đi đâu vậy? Gì nào tôi rảnh đó. Tôi định bán đồ online biết không? Tôi làm biến đi ship quá, không có xe, chẳng có gì để ship hết đó. Mấy bạn nhìn cách tôi trang điểm nè. Mấy bạn đừng nói khùng khùng điên điên nha cho, đẹp lắm đó. Mấy bạn dám trang điểm gì không? Nhìn rất là cưng luôn á. Mấy bạn nào dám thì trang điểm đi, thích mới làm được, còn thích chẳng có làm được đâu ha. Cái lồng má cái chị xét rồi ha. Để mã mẹ đó ha. Nóng rồi dễ sợ ha. Bạn thích áo này không? 300 đó. Ai có tiền thì ghé nha. Giúp mình cái ba xị thôi. Nhưng mà gần mua lại tới nhà mới bán hay chưa? Xuống nhà mới bán chứ mình không có đi giao được. Vì mình đang chống cái áo này. Định đưa cho bà chị mặc mà chị không mặc đâu, hở lắm. Con gái trang điểm á, có thể mày xấu mà trang điểm, gái mặt mộc mới dễ thương đó. Mà mình thấy nhiều người ghét mặt mộc quá vậy. Bộ không trang điểm không phải là hot girl hả trời? Nhiều khi mình nóng thiệt chứ. Ủa mà mấy tiếng không thể thấy mạng của bà bị ngủ. Không phải, không biết mấy clip livestream phát anh chưa gì nè. Đẹp quá mà đỉnh. Ồ nhầm người ta xấu sửa hẹn lên như ta đẹp. Thì đời có xấu có đẹp chứ đâu ai đẹp hoài trời. Điểm má đĩ nóng lồn dễ sợ giúp em cái ba xị ba tiếp sức hồi sinh. Giúp em cái ba xị mua không? Mà mua xuống nhà em mua hay chưa? Chứ mình không biết gỡ bưu điện là sao hết á, là thiệt. Chưa biết. Với lại giao xe đâu mà giao. Áo này ba xị mới bán nha mấy bạn. Là thiệt đó. Sang lắm đó. Nhìn nè, hở lắm đó. Mình mặc đám dỗ chứ không phải đi chơi đâu nghe chưa. Các bạn thấy đẹp không? Nhìn dễ thương không? Mặt không có lỗi thời đâu. Mình khùng á. Ngồi đậu á chắc mình không còn gì. Mình bán đồ mình mặc luôn người ta cũng mua vậy. Vì đồ mình mặc đẹp mình thích bán vậy thôi để mình mặc. Chứ bạn thấy tao mặc bán đồ si không? Những nó đồ hiệu người ta bán rồi đó. Có thể đồ mà đồ giá gì? Hồi đó là thời lúc mình đi học nghề á, mình có một cái thôi. 3 cái 10.000 rất là đẹp. Đây, các bạn đừng khi dễ mấy đồ đó. Biết cách mua đồ nữa kìa. Đẹp quá bác, đôi dép. Đôi dép chị mua 150 chứ không bán đâu em. Dép giống ghệ chị lắm. Chị thích đôi này giống cặp chị mang thôi, không bán dép. Chị đang bán cái áo này nè. Ai rảnh thì mua, không rảnh thì thôi. Mặc ra thôi ha. Đẹp không? Nè. Để mình trang điểm mấy bạn coi ha. Một lần thôi nha chưa? Vì mình đang hứng. Nè. Mấy bạn nào dám lấy con cam quét lên chân mày không? Hôm qua mình làm rất là dễ thương đó. Bán dép hả? Vậy tao bán cái dép mày 300 mày mua không mày? Dép tao mang kia bán rồi mày quỷ. 300. Dép tao mang nghe chưa? Không bán nghe chưa? Mà thà. Mình xài son này hết mình cũng biết mua nữa vậy. Vì em mình mua cho mình. Giờ nó anh mình hay em mình cũng biết thằng nào hay thọ. Cái này mua xong một cây son đã tặng một cây son các bạn. Đây, lùng má sao rồi, cái lùng mày á. Con đỉ mà mày lúc cần thì có, lúc không có thì mất ha. Cây son đỏ của tao đâu rồi trời. Mất quá mình cho mấy bạn coi mất tiêu rồi. Mua giá 500 cái không? Cái gì? Áo lấy nhà. Ở phố mình đã chạy người ta, áo lấy nhà gì? 3 triệu em cũng 3 triệu cũng mua đó hả? Chị bán em 300 mà. Đi đâu vậy? Là thiệt đó, có mua thì comment. Lòng mẹ đi chị. Chạy xuống lấy cái áo ba xị nè quá trời. E13 sẽ 60 năm xã Hưng Long. Mấy bạn biết sân quay không? Không, mấy bạn chạy xuống nhà luôn mình cũng mừng nữa vậy. E13 ấp 5 xã Hưng Long. Cái lồng má địa chỉ là cái lồng mẹ vậy. E13 ấp 5 E13 sẽ 60 xã Hưng Long. Địa chỉ nhà mình không nhớ bạn, để mình ra mình đọc nha. E13 ấp 5 xã Hưng Long huyện Bình Chánh. Điện thoại 200 phải ngồi vừa sạc vừa coi Bi ơi.
Sạc đi tội nghiệp mấy bạn quá, thương mấy bạn quá à. Coi mình tốn pin lắm á. Để mình trang điểm chỉ bạn nha. Bởi mình nghĩ nói chuyện bạn nè, chứ không thôi mình đâu rảnh. Vì biết bạn coi điện thoại mình cũng giống mình, vừa tốn pin vừa sạc. Bởi thức bữa nay thôi chứ mình không rảnh mình làm hoài. Cái này ba xịn nè mấy bạn. Dễ thương lắm á. Như vậy mình cho nó, mình thấy lấy gì. Tại nó thích cái áo này mới mua tặng nó thôi, đỉ mã mẹ nó. Mà nó xạo lồn luôn á, mặt không được trả thì thôi mình lấy rồi. Mình để dành cũng được vậy. Mấy bạn nào mà không đủ đồ trang điểm á, phối hợp son màu mắt vô chơi đẹp lắm á. Chứ bạn tưởng màu mắt lỗi thời hả? Không có đâu ha. Để em chỉ bạn trang điểm, cái điểm mình là gì nè. Hương Long gì? Gì vậy? Gì vậy? Hương Long anh biết nè, em lấy không, lấy gì chưa? Dạ cha, con bán áo chứ con không lấy đồ nha cha. Em lấy méo á. Em không rảnh, không có nhạc để em méo chị, em đang bình thường lắm. Tặng ba sĩ gì? Xuống liền đợi cửa nha. Nè, nhà mình ở E13 ấp 5 xã Hưng Long huyện Bình Chánh. Là nhà mình đó. Xuống đây chơi mình cũng được mà đụng má, đừng xuống đây giết mình, đụng má quýnh mình hay gì nha. Đừng xuống đây hiếp dâm mình hay quẻ kèo mình sợ lắm nha. Mình ở nhà có mình nè. Tại mình ghét chơi mạng lắm. Hồi đó không có mạng mình nổi tiếng như cái máy. Từ ngày có mạng mình mất nét dễ sợ vậy. Tự nhiên sao kỳ đó. Đứa nào cũng mạng mà trong khi Facebook mình chơi trước người ta đó các bạn. Các bạn tìm lẽ Facebook mình trước của mình đó, mình chơi trước đó. Là mà lâu mình không chơi, mình sợ các bạn mê mạng nó quên mình vậy. Hồi đó mình nét lắm. Mà từ ngày Facebook viết sao kỳ vậy, lên Facebook nói chuyện tôi nói tôi nói chuyện là sao? Bởi mình chơi vậy, hứng quá chơi vậy, coi đụng mới thử bay sao. Sao bay bắn tay nhiều quá mình nóng. Sao nói chuyện bằng bè tôi nói quỷ cái Trang lớn ai đi chè đụng mẹ, thèm chè đéo có ăn Trang ơi. Giờ thèm đi chè bữa giờ tao ăn không được, tao nóng quá. Mẹ ăn chè sôi trong gió Trang. Chứ ai nói hả? Lớn ăn chè mấy bạn ngu quá, lớn bạn không ăn đồ ăn nít ngon không chết. Mình hay lấy son mình quét mắt á, bữa tao quét mày coi đẹp lại đẹp hay vậy. Tao hứng tao đổi kiểu hoài mày ơi. Bởi tao nói nhiều khi tụi nó nói tao khùng vậy. Tao thích trang điểm, sao trang điểm không giống tụi nó. Mày biết không? Nó công kỳ mà trang điểm mình phải đẹp đi. Mình đang thèm cái mắt nước mình mua không được vậy, không đủ tiền mua. Chứ mày mắt đen. Bé Trúc ơi, em có xài cây chì sát, cây mắt nước đen không? Em bán chị bé Trúc em. Không xài để chị xài cho em. Chị thèm quá mà chị không đủ tiền, chị không tiền mua. Có tiền mua mà chị ngứa háng chị lắm, chị không mua. Chị chơi cho hết. Như vậy chị hứng chị cần nhưng mà chị không cần vậy. Từ từ chị có gì chơi cũng được cho em. Son má mình mua tặng nè, bắt má mình phải mua son cho mình chơi vậy này. Hai lần nhá. Mình là chúa. Mình là luôn má hồng mà mình chưa mua được á, vậy à? Mình có thể mình chơi vậy được. Các bạn thấy má hồng không? Mà còn thơm nữa kìa. Vậy bạn không biết trang điểm gì vậy? Nghĩ không có má hồng đánh gì? Đánh son khùng điên làm khùng điên. Bởi mình tôi nói hay nói mình làm chuyện khùng điên mà sao? Mình thích. Đẹp lắm á. Hửi lên son đi thơm vô cùng. Mình làm biến chỉ rồi vậy. Chỉ chi vậy? Mình tao làm thôi đủ mẹ không cách tao chỉ ai. Mà chỉ với bạn thích với bạn làm được đâu phải dễ làm nữa bạn. Bởi Yên Trang nhỏ bạn mình nó mê xăm chân mày mình không thích đi. Chân mày để mình đổi hàng hà kiểu. Mình có thể vẽ móng á. Mình biết vẽ móng á bạn. Nhưng mà tại mình không rảnh mình làm. Em muốn mua son của chị à? Trời ơi son chị bán, chị xài chứ không mua em. Mua áo chị thì được vậy. Chị xài rồi mới mua không? Mà chị không bán vậy. Để chị xài. Vì chị không có mua gì dư để chị bán. Có cái áo này chị thấy dư nữa. Màu cam đẹp lắm á. Mình có màu đỏ kìa, sao mất cái son đó rồi thấy nóng á. Cái gì xé rồi. Gì xé nè các bạn ơi. Hồi này hot dog gì xé đúng không Thu, mày chơi rồi chơi sao vậy? Thì tự mình có tiền mới mua được chứ. Chứ bạn tưởng hot dog từ hot, đừng chạy theo thời hoài. Tiền đâu ra chạy theo thời hoài trời. Mấy bạn nói lỗi thời này kia nọ, xin lỗi không có gì lỗi thời hết á. Em mua áo chị nha. Quần đang mặc có bán không? Trời ơi không có bán mặc quần gì. Mà bán dám mua không? Nếu mà đi bán 150 á. Xin lỗi nha. Là đúng giá. Là nếu có bán thôi nha chưa. Chứ không có bán này. Thích quần này lắm. Mà không bán. Thôi không bán. Bán rồi đi sẽ không có quần khác được mặc. Xin lỗi vì không bán. Quần độc hiệu. Nhìn cách bị vẽ chân mày các bạn. Xin lỗi các bạn nha. Bị trang điểm rất là nhanh luôn á.
Bởi vì đó đi học tóc, đi đâu học trang điểm đâu vậy? Trang điểm tự trang điểm học chi? Mỗi người có cái trang điểm hết đó, không cần học đâu. Bởi vì nó để làm cô dâu thì tự trang điểm luôn. Mấy bạn vẽ đó, nhiều khi nhìn cái mặt mấy bạn đẹp hơn nữa kìa. Nhìn đẹp không? Chưa hết đâu nha. Độ để mà không à. Độ má lộn số rồi nhá. Nhìn giống mắt nước luôn các bạn. Để mình thử vậy bên đây ha. Thử thôi ha. Giống không? Để đẹp nè. Được nè. Alo. Alo. Giống mắt nước không? Giống mắt nước lắm chứ bộ. Cái độ má. Như nào mấy bạn? Thử làm kiểu này một lần đi. Mình nói tụi nó nói khùng khùng mình xó hả? Chịch đá chích mí nha chịch. Em thấy make up kiểu này đẹp. Thì của chị là chị làm vậy đó. Thấy đẹp thì cứ nói đi. Cứ bắt chước giống chị, bắt chước đâu phải dễ. Em muốn vẽ em chị hơi bị khó nha nè. Chị đổi kiểu trang điểm tối ngày à. Nhìn mắt chị giống mắt nước không? Mấy chút biết vẽ không em? Mà giờ chắc là ngủ rồi quá. Bởi vì mình không cần mua, mình lấy này thay thế mắt nước cũng được. Mình xin lỗi, cái này bự quá. Nè mấy bạn, mình mua mấy chân mày giờ nhưng mà mình không xài biết không? Vì chẳng cần để xài, xài sao? Để mình phá các bạn chơi ha. Chỉ là bỏ thôi, mua cho có thôi ha. Vì con gái mà. Đợi xíu nha. Đợi mã mẹ. Sao kỳ á. Độ má lộn số rồi nhá. Để mã mẹ bạn hay. Cái đồ mã mẹ mày. Tao đang chỉ đầu quá tao đua xe một xuống. Rồi để mã mẹ. Mấy cái để mã mẹ. Mấy cái mắt chân mày đâu tao rồi. Con nhỏ em mình nó mua mình biết luôn á. Nó mua rồi, nó xài rồi mà xài không được nó bán lại mình nè. Kệ em mua không được chị xài. Cái này mấy bạn làm gì không? Vẽ. Nè con gái phải đổi màu chân mày hoài biết chưa? Đừng có xài một màu rồi, con trai chán lắm bây giờ. Đừng tủ một màu đẹp nghe chưa? Cái này chơi thôi á. Mình mới chơi lần đầu luôn á. Vì mình làm biếng lắm. Hứng mình mới chơi. Xong. Nhìn xấu xí quá. Đẹp không? Mấy này dễ, da điểm mấy bạn mà không trang điểm mua này về xài này trời. Mà tẩy theo chân mày mình rất là dễ. Mua dễ bạn phải tẩy cái nọ nữa. Mấy bạn giống nghĩ chân mày ngang giống gì không? Đẹp lắm á. Mỗi người tự nghĩ kiểu vẽ. Chứ đâu mà chân mày giống làm giống người ta chi với bạn khác mặt cho độc ha. Cắt kỹ hả? Chị chưa cắt kỹ ra sao? Mà từ đợi chị xíu. Đường mắt. Độ má lộn số rồi nhá. Đường má bà đó hay quá. Mấy bạn đừng quên cái kéo cắt chân mày nghe chưa? Con gái phải có kéo này nè. Ai cũng phải có nghe chưa biết không? Để chi vậy? Để mình cắt lông mày của mình. Mấy bạn không biết tỉa chân mày bạn không biết cắt đâu ha. Tự tỉa là chắc ăn đó bạn. Vậy hả? Mình là chúa cạo lông mặt cho nữ mà mình không thấy tỉa chân mày mình không dám tỉa đi. Mình sợ xấu mình tỉa ba xàm ba láp không mà bởi mình tự tỉa cho mình không mà. Mình ra tiệm tóc á. Mình bực lắm. Không ai làm gì hợp với mình mà mình thấy rất là hợp nhưng giờ thấy chưa được bởi chân mày tự tỉa không á nè. Mấy bạn nào rảnh xài này nè da cạo lông mặt á. Tự cạo gì để có chồng đỡ tốn tiền kinh phí cạo lông mặt 15.000 ha, bây giờ chắc 15.000 rồi á. Ở nhà tự cạo mà các bạn phải học kìa. Cạo không được đứt lông mặt đó. Cắt lông đồ gì? Đồ mà nín cắt không chứ mậu. Tao nói chuyện đỉ mã mẹ mày sao nói cắt lông đồ thằng chó. Cắt lông gái mày hả con đỉ mã mẹ mày. Sao lồn hả mày cái thằng chó. Nè. Mình chơi mình tự tỉa lông mày. Bỏ ai đồ đây mà. Hư lông mày rồi nè. Không có coi kiến. Mấy mẹ ác con lắm chỉ mấy mẹ hư lông mày con không sao. Ui. Đụng má lộn số rồi nha. Kiến đâu trời. Thương tôi không? Tôi chỉ với bạn tôi tỉa hư lông mày tôi nè mà không sao đâu tỉa mỏng đây ha. Chờ xíu nha. Thấy chưa? Hung cái coi.
Cắt lông mày. Ai hung tôi cái coi, hy sinh cặp lông mày của tôi đó. Mà không sao. Sao vậy? Hư con khúc à. Đừng có ngu mà cạo luôn nghe chưa. Nhìn nè. Vẽ lên. Để được. Bị đổi chân mày hoài luôn mà thầy. Đang thích kiểu chân mày không thích đổi nữa. Rất là đẹp. Bỏ các bạn, vì thấy các bạn tiệt đi xăm chân mày, mày làm có một kiểu mày làm hoài chán đen, tao thấy tao ớn rồi quá. Bảnh như tao coi hình tao chân mày đổi đủ kiểu mày. Từ nâu từ này từ cái. Sao mày mua cây gì xé nâu mà nó không bán? 2 cây mà có hai cây đen hết đi trời. Cảm ơn tim nha. Nè. Nhìn nước mắt nước không em chút, em vẽ gì nè em. Các bạn. Mấy bạn có gì Hàn Quốc không? Nhìn giống mấy Hàn Quốc lắm á. Độn má lộn số rồi đó. Mình nói với bạn nghe chưa có ai để mình thử mình phá vậy. Cái lồng má nhìn mắc cười quá. Coi kiến mới đã, coi điện thoại không thấy gì vậy đéo bực quá. Đu. Tao trang điểm kiểu này ra đường ai ngó tao tụi bay. Mà nếu trang điểm trang điểm vậy đó ai ngó tao được. Bởi tụi bay nó khùng tao thích ở nhà vậy nè. Để mình nghĩ mấy kêu là chị từ từ em. Cái lồng má mất đi con son đỏ kia của tao rồi. Áo bà xị nha, ai thích comment nha. Để đừng quên. Lựa đi em. Rất là sang. Còn tóc như vậy nhìn sang không? Ba xị thôi. Mặc chơi chơi chắc không ai mua đâu. Chứ tao xuống giá không nổi vậy. Đúng ba xị mới bán là thiệt. Màu son cam, màu son đỏ bị có mà mất tiêu rồi. Thôi lấy màu son mấy chút bán chị xài nha. Để mà hả mẹ tao lấy xài mất nữa rồi hả? Đâu má sao con cặt gì tao lấy cũng mất nữa là sao? Nướng chặt không? Trời ơi. Mấy chút. Một cây son em bán chị. Son nước đỏ chị định xài mất tiêu rồi. Sao cái gì chỉ cần cũng mất hết trời. Mấy bạn nhớ son gió không? Son gió mình mua lâu rồi nè. Ê đủ mắt. Đẹp lắm đó. Cho các bạn chê đồ cũ, các bạn lên đồ. Các bạn lên đời cỡ nào vậy? Nhớ gió không? Nhớ bóng không? Nè. Gió nè. Má hồng bảnh đánh hồng đỏ mới đẹp Trang. Đụng mẹ mày đó đánh hồng rồi sao giờ hết đánh này Trang. Mày tưởng hot girl hết đánh má hồng mới xin lỗi mày nha còn nha Trang. Mà tao thích làm thôi. Thế là nhìn mặt mình sao? Mặt ra đường được mấy bạn. Mà sợ người ta nói mình khùng quá. Đĩ mà mẹ, đẹp quá ha. 250 ca đéo bán luôn ha Quy Lê anh. Tôi nói 300 là 300 ha. Sao vậy? Nghĩ sao vậy? Ai bị xuống giá được. Đụng má lộn số rồi nha. Không bán để tôi mặc cũng được vậy trời ơi. Lúc chơi không biết làm gì lè lưỡi. Lè lưỡi là tùy hứng chứ mới lè lưỡi được em. Chứ gì không lè lưỡi được hoài vậy. Hứng chứ mới lè lưỡi. Son gió chị xài rồi sao chị bán không được, tự đi mua cây khác đi ha. Này chị chỉ chơi nói chuyện vui thôi, chị không bán, nghĩ sao vậy bán. Chị bán chắc chị đâu đồ cũ, chị ra chị bán đồ sida. Đồ má tao bán đồ sida tao bán đồ 20.000 cái. Vì đồ cũ tao nhiều quá, mẹ tao đồ hút hoài.